Cabo Verde, also called Cape Verde, country comprising a group of islands that lie 385 miles 620 kilometers off the west coast of Africa. Praia on Santiago is the capital. Cabo Verde is named for the westernmost cape of Africa, Cape Verde, French Cap Verde, which is located in nearby Senegal and is the nearest point on the continent. The largest port in the islands is located at Mindelo, on São Vicente. Its deepwater harbor accommodates sizable vessels and has been used as a fueling station since the 19th century. Cabo Verde consists of 9 inhabited islands, 1 uninhabited island, and various islets located between 14 degrees 30 and 17 degrees 30 N and between 22 degrees 30 and 25 degrees 30 W. The archipelago is divided into the Barlovento, windward group to the north, and the Sotavento, leeward group to the south. The Barlovento Islands include São Antão, São Vicente, Santa Luzia, which is uninhabited, São Nicolau, Sal, and Boa Vista, together with the islets of Rosso and Branco. The Sotavento Islands include Maio, Santiago, Fogo, and Brava, and the 3 islets called the Rombos, Grande, Luis Carneiro, and Chima. The terrain of the Cabo Verde Islands varies from the geologically older, flatter islands in the east and the nearer, more mountainous islands in the west. The eastern islands of Boa Vista, Maio, and Sal, for example, have been heavily eroded by the wind over time and are very sandy and flat. The others are very rocky, jagged, and mountainous. Fogo, fire. Island's active volcano, Pico, rises 9,281 feet 2,829 meters and is the highest point of the archipelago. On the northern island of São Antão, Topo da Coroa reaches 6,493 feet to 1,979 meters. There are few permanent watercourses in the islands, which generally suffer from seasonal rains, cyclical drought, and chronic water shortages. When precipitation does occur, it is often in the form of torrential downpours that cause significant damage through water erosion, flooding, and the destruction of containment dams. Cabo Verde's soils, primarily volcanic or igneous in origin, are generally shallow, coarse, and rocky. Almost a quarter of the land area is rock of volcanic origin. Basalt is a common type. More than 3/5 of the land is arid and lacking in humus and thus is suitable only for rough grazing. Sand and limestone outcrops are common in these areas. Only a fraction of the total area has proper humus and sufficient water supplies for significant irrigation agriculture. Soil loss through wind and water erosion is a serious challenge. Since independence, a nationwide campaign to prevent erosion, e.g., by promoting reforestation, has been underway. Generally moderate, the climate is characterized by stable temperatures with extreme aridity. February is the coolest month with temperatures in the low 70s F low 20s C. August and September are the hottest and wettest months with temperatures in the low 80s F high 20s C. The islands are profoundly affected by the two-season nature of the Intertropical Convergence Zone (ITCZ), a belt of converging trade winds and rising air that encircles Earth near the equator. Winter winds from Europe are cool and dry, but in the summer months the ITCZ front moves to the north and the Guinea current brings more heat and moisture, which can result in increased precipitation, especially in the higher elevations of the more mountainous islands. Precipitation levels are a function of how far north the ITCZ progresses and how much tropical moisture it carries in it. As a result, unpredictable years may go by with little or no precipitation. The clashing fronts near Cabo Verde generate hurricanes that travel westward across the Atlantic Ocean to the Caribbean and the eastern coast of the United States. On most of the larger islands, elevations are great enough to generate precipitation on the windward slopes. Grasses and some pine plantations are found in these relatively moist locations. The leeward slopes, however, exhibit a characteristic rain shadow effect that produces desert conditions, and the sparse shrub cover almost disappears. The shrubs remaining in these areas are mostly thorny or bitter.
Some are toxic. Agriculture is practiced either in a limited way at high elevations or by intense terracing of the sharp-cut valleys. Some xerophyllous desert-type plants are found rooted in the brackish subsoil of Mayo, Sal, and Boa Vista. The scarcity of water limits the number of land turtles in the archipelago. But 2 species of sea turtles lay their eggs on the sandy shores of the uninhabited islets. There are many geckos and lizards and several species of skinks, including a rare and endangered giant skink. There are a number of species of butterflies, but none is endemic, and all the species are of African origin. There are more than 100 known species of birds, of which only a portion, including 4 species of petrels and 2 of shearwaters, breed regularly. Cabo Verde, còn gọi là Cape Verde, đất nước bao gồm một nhóm các hòn đảo nằm 385 dặm 620 km ngoài khơi bờ biển phía tây của châu Phi. Praia, trên Santiago, là thủ đô. Cabo Verde được đặt tên cho mũi đất cực tây của châu Phi. Cape Verde, tiếng Pháp Cape Verde, nằm ở Senegal gần đó và là điểm gần nhất trên lục địa. Cảng lớn nhất trong quần đảo nằm ở Mindelo. Trên sao Vicente, bến cảng nước sâu của nó có sức chứa các tàu lớn và đã được sử dụng làm trạm tiếp nhiên liệu từ thế kỷ 19. Cabo Verde bao gồm 9 hòn đảo có người ở, một hòn đảo không có người ở và nhiều đảo nhỏ khác nhau, nằm trong khoảng từ 14 độ 30 đến 17 độ 30 N và từ 22 độ 30 đến 25 độ 30 W. Quần đảo được chia thành Balavento, hướng gió, nhóm ở phía bắc và nhóm Sotavento, Liud ở phía nam. Quần đảo Balavento bao gồm Santo Antão, Sao Vicente, Santa Luzia, không có người ở. Sao Nicolau, San và Boa Vista, cùng với các đảo nhỏ Raso và Branco. Quần đảo Sotavento bao gồm Maio, Santiago, Fogo và Brava và 3 đảo nhỏ được gọi là Rombos, Grande, Luis Carneiro và Sima. Địa hình của các đảo Cabo Verde thay đổi từ các đảo cũ hơn, bằng phẳng hơn về mặt địa chất ở phía đông và các đảo mới hơn, nhiều núi hơn ở phía tây, ví dụ các đảo phía đông của Boa Vista, Maio và San, đã bị gió bào mòn nhiều theo thời gian và rất nhiều cát và bằng phẳng, những nơi khác rất nhiều đá, lởm chởm và nhiều núi lửa đang hoạt động của đảo Fogo, lửa Pico. Cao 9.281 feet 2.829 mét và là điểm cao nhất của quần đảo. Trên hòn đảo phía bắc Santo Antão, Tope de Coa cao tới 6.493 feet 1.979 mét, có rất ít nguồn nước lâu dài trên quần đảo. Thường bị mưa theo mùa, hạn hán theo chu kỳ và thiếu nước triền miên. Khi lượng mưa xảy ra, nó thường ở dạng những trận mưa như trút nước, gây thiệt hại đáng kể do xói mòn nước, lũ lụt và phá hủy các đập ngăn chặn. Đất của Cabo Verde chủ yếu có nguồn gốc từ núi lửa hoặc đá lửa, thường nông thô và nhiều đá, gần 1/4 diện tích đất là đá có nguồn gốc núi lửa. Bazan là một loại phổ biến, hơn 3/5 diện tích đất khô cằn và thiếu mùn nên chỉ thích hợp cho việc chăn thả gia súc thô sơ. Những mỏm cát và đá vôi là phổ biến ở những khu vực này. Chỉ 1/phần trong tổng diện tích có đất mùn thích hợp và đủ nước cung cấp cho nông nghiệp tưới tiêu đáng kể. Mất đất do gió và xói mòn nước là một thách thức nghiêm trọng kể từ khi độc lập. Một chiến dịch toàn quốc nhằm ngăn chặn xói mòn, ví dụ, bằng cách thúc đẩy trồng rừng, đã được tiến hành. Nói chung là ôn hòa, khí hậu được đặc trưng bởi nhiệt độ ổn định với độ khô cằn khắc nghiệt. Tháng 2 là tháng mát mẻ nhất, với nhiệt độ thấp nhất là 70 độ F, thấp 20 độ C. Tháng 8 và tháng 9 là những tháng nóng nhất và ẩm ướt nhất, với nhiệt độ thấp nhất là những năm 80 F, cao 20 C. Các hòn đảo bị ảnh hưởng sâu sắc bởi tính chất hai mùa của đới hội tụ liên nhiệt đới ITCZ, một vành đai hội tụ gió mậu dịch và không khí dâng cao bao quanh trái đất gần xích đạo. Gió mùa đông từ châu Âu mát và khô, nhưng trong những tháng mùa hè, mặt trận ITCZ di chuyển lên phía bắc và dòng chảy Guinea mang lại nhiều nhiệt và ẩm hơn, có thể dẫn đến tăng lượng mưa.
đặc biệt là ở các đảo có độ cao cao hơn. Mức độ mưa là một hàm số của ITCZ tiến triển bao xa về phía Bắc và bao nhiêu độ ẩm nhiệt đới mà nó mang theo, và kết quả là không thể đoán trước. Các năm có thể trôi qua với lượng mưa ít hoặc không. Các mặt trận xung đột gần Cabo Verde tạo ra các cơn bão di chuyển theo hướng Tây qua Đại Tây Dương đến Caribe và bờ biển phía đông của Hoa Kỳ. Trên hầu hết các đảo lớn hơn, độ cao đủ lớn để tạo ra lượng mưa trên các sườn đón gió, cỏ và một số đồn điền thông được tìm thấy ở những vị trí tương đối ẩm ướt này. Tuy nhiên, các dốc li uất thể hiện hiệu ứng bóng mưa đặc trưng, tạo ra điều kiện sa mạc và lớp phủ cây bụi thưa thớt gần như biến mất. Cây bụi còn lại ở những khu vực này hầu hết đều có gai hoặc có vị đắng. Một số độc hại nông nghiệp được thực hiện một cách hạn chế ở những độ cao lớn hoặc bằng cách làm bậc thang dữ dội của các thung lũng có đường cắt sắc nhọn. Một số loài thực vật xerophilus kiểu sa mạc được tìm thấy bám rễ ở vùng đất dưới nước lợ của Mayo, San và Boa Vista. Sự khan hiếm nước đã hạn chế số lượng rùa cạn trong quần đảo. Nhưng hai loài rùa biển lại đẻ trứng trên các bờ cát của các đảo nhỏ không có người ở. Có rất nhiều tắc kè và thằn lằn và một số loài lột da, bao gồm một loài lột da khổng lồ quý hiếm và có nguy cơ tuyệt chủng. Có một số loài bướm, nhưng không có loài nào là đặc hữu, và tất cả các loài đều có nguồn gốc từ châu Phi. Có hơn 100 loài chim được biết đến, trong đó chỉ một phần, bao gồm 4 loài thú cưng và 2 loài chim ăn thịt, sinh sản thường xuyên.